Đây hái lê ban đêm, hái lê hái hái trộm ban đêm, hái hái trộm lê ở Mỹ nè. Đây bé. Đó. Anh nói ở Mỹ có trộm đâu, tao đi trộm lê. Nó chơi với lên này lên nhà nha cả nhà. Lên nhà mà đi hái. Cái cây chút xíu mà quá thì trái rồi thấy chưa? Ừ, cái này nhỏ xíu mà trái còn coi. Đây, ban đêm có hai cô rồi hai lê. Ôi, anh Hàm học hơn. Quá trời cái nhà ơi. Ban đêm ra hai lê. Nè, chị thấy bên kia kìa vàng kìa, vàng nhóc kìa. Quá trời cái nhà ơi. Quá trời ngon luôn. Hôm nay đi với hai đứa em á, ra đây hái lê, hái ban đêm. Ta nói lê mà hái ban đêm nó ngọt lắm á. Đó. Ừ. Đó nữa, cái gì đó. Ủa, mỗi đứa đủ mấy rằm đủ trên đó.